Ok, mình có thể thấy là cái mật khẩu mình vừa nhập ở cái trang web vừa rồi. Xin chào tất cả các bạn, trong video lần này thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn website và phân tích cái pin mạng với ORG vào phần download. Thì như ở đây các bạn có thể thấy là ở đây hiển thị rất là nhiều phiên bản phù hợp cho từng máy của mỗi người, và chúng ta chọn một phiên bản phù hợp và download về. Thì ở đây như mình đã download sẵn một cái website S64 installer. Thì sau đây thì mình sẽ đi vào các bước setup cơ bản của website. Đấy. Ở đây thì các bạn có thể chọn cái chỗ khu vực để lưu trữ. Chúng ta sẽ ấn finish để kết thúc quá trình. Và sau khi download xong thì chúng ta sẽ bật quay sắt lên. Như các bạn có thể thấy thì đây chính là cái giao diện ban đầu khi mà chúng ta mới bật quay sắt. Thì ở dưới phần capsule thì các bạn có thể thấy là có danh sách các giao diện mạng như là Wi-Fi, Local Direct Connection, Ethernet hay là Bluetooth Network Connection. Thì để mà bắt đầu có quá trình thu thập thì các bạn sẽ chọn một giao thức mạng, sau đó các bạn có thể nhìn về góc bên tay trái của màn hình có nút Start Capture Making. Các bạn có thể nhấn vào để bắt đầu quá trình thu thập. Thế sau khi các bạn nhấn vào thì trên giao diện chính hiển thị rất là nhiều các cái tin chi tiết. Một số thông tin cơ bản các bạn có thể nhìn thấy ngay ở đây chính là cột đầu tiên là cột no. Đây là cái cột thứ tự của từng cái tin, xác định thứ tự xuất hiện của các cái tin trong luồng dữ liệu. Tiếp theo là cột time. Đây là cái cột thời gian khi bắt đầu quá trình ghi lại đến khi cái tin cụ thể này được ghi nhận. Thời gian này là từ một giây. Tiếp theo chính là source. Đây chính là địa chỉ IP nguồn của tin, nơi cái tin bắt đầu được truyền đi. Và tiếp theo đó là cột destination. Đây là đích, tức là địa chỉ IP đích của cái tin, nơi mà cái tin được truyền đến. Và cạnh đó chính là cột protocol giao thức. Thì giao thức được sử dụng để truyền dữ liệu các giao thức mà các bạn có thể nhìn thấy dễ dàng nhìn thấy ngay trong hình. Chúng ta có thể thấy như giao thức TCP, TSL, HTTP và DNS, TCP, rất là nhiều các giao thức ở dưới nữa. Và cạnh đó chính là cột length, cột chính là kích thước của cái tin tính từ byte. Cạnh bên là cột info, cột info này chính là cột thông tin chi tiết về cái tin, bao gồm các hành động và trạng thái của cái tin đó trong quá trình truyền tải. Bây giờ mình sẽ thực hiện một câu lệnh bing đến DNS của Google có địa chỉ là 8.8.8.8 để xem là các cái tin của mình hiển thị trên đây không. Ok, như các bạn có thể thấy đây thì mình đã thực hiện bing thành công. Và chúng ta có thể thấy thêm một số thông tin như là số cái tin đã ghi điểm 4 và số tin nhận về là 4. Ok, và bây giờ mình sẽ xem trên WhatsApp. Như các bạn thấy đây là rất là nhiều thông tin và mình muốn đọc được những thông tin của cái địa chỉ IP là 8.8.8 của mình muốn xem xét thêm thì mình sẽ sử dụng bộ lọc để tìm kiếm thông tin. Thì trong bộ lọc và tìm kiếm thông tin chúng ta có hai loại, chính là lọc khi bắt đầu và lọc khi mà đã hiển thị thông tin. Thì mình sẽ giới thiệu các cách lọc khi đã hiển thị thông tin trên đây. Chúng ta sẽ nhập cái keyword mà chúng ta cần lọc lên phần dưới chỗ start ban đầu. Nhưng mình đang cần tìm kiếm những cái tin mà có cái địa chỉ là IP là 8.8.8. Mình tìm kiếm
Ok, nhưng mà các bạn có thể lên trên đây là mình đã tìm kiếm được tất cả có 8 nguồn tin có cái địa chỉ IP là 8.8.8. Ở đây các bạn có thể dễ nhìn thấy luôn là mình sẽ có 4 nguồn tin từ địa chỉ 8.8.8 gửi đến cái địa chỉ máy của chúng ta, và nó được gửi dưới dạng là reply. Còn chúng ta sẽ nhận thấy thì có 4 cái tin từ máy tính của chúng ta gửi đi đến địa chỉ 8.8.8 dưới dạng là request. Và như các bạn có thể ở đây thì ở đây sẽ sử dụng giao thức ICMP. Thì cái giao thức ICMP nó được viết tắt là Internet Control Message Protocol, thì nó là một giao thức thuật mạng của bộ giao thức TCP/IP, được sử dụng chủ yếu để gửi các thông báo lỗi hoặc là các thông điệp kiểm soát về trạng thái của mạng. Và mục đích và cái chức năng của ICMP thì vẫn chính là lệnh binh, dùng để kiểm tra một địa chỉ IP có phản hồi hay không. Và địa chỉ binh này nó sẽ gửi với tin ICMP echo request và nhận về một cái tin ICMP echo replay. Như vậy đây chúng ta có thể nói vừa nãy là nó sẽ gửi đi 4 cái tin ICMP echo request và nhận về 4 cái tin ICMP echo reply. Và cách lọc thứ hai là chúng ta lọc trước khi hiển thị với tin. Chúng ta sẽ phải ấn stop, dừng lại tiến trình này, và các bạn có thể trên thanh công cụ phần capsule chúng ta sẽ lựa chọn option. Sau đó chúng ta sẽ nhập keyword, cái thông tin chúng ta cần lọc trước ở phần enter the capsule filter. Mình vẫn cần lọc những địa chỉ có IP có tin là 8.8.8 ở đây, rồi mình ấn start. Mình sẽ có tin with name, và rồi mình sẽ vẫn thực hiện một lệnh đi lại như vừa nãy. Ok, và chúng ta đã bị thành công, và vẫn là 4 cái tin gửi đi và nhận về 4 cái tin. Chúng ta thấy ở trên giao diện chính ở đây thì nó giống như kết quả chúng ta vừa thực hiện như vừa nãy. Bây giờ mình sẽ nói qua thì kỹ hơn về phân tích các cái tin. Các bạn có thể thấy ở trong phần frame thì ở đây hiển thị một cái số thông tin quan trọng. Giờ mình sẽ nói qua kỹ hơn về phân tích các cái tin. Ở đây thì các bạn thấy ở trong phần frame 1 một số thông tin quan trọng như là nó sẽ có 74 byte trên mạng và thu thập từ giao diện mạng NPF 16D09 etc cho đến E00C. Arrival time là thời gian mà WiseSat bắt đầu cái tin, ở dưới ngay đó và chính là UTC. Arrival time thì đây chính là cái thời gian đến của cái tin theo khung giờ UTC. Tiếp tục ta có thể thấy là độ dài của khung là 74 byte. Protocol frame là các gói tin này trên các giao thức như là Ethernet, SCMP, và ngay dưới đó chính là cái giao thức tổng mạng Ethernet 2 trong WiseSat. Ở đây thì các bạn có thấy nó sẽ cung cấp cho chúng ta một cái địa chỉ mác nguồn và địa chỉ mác đích. Địa chỉ mác nguồn sẽ là F0 A731 D3 1526, và địa chỉ mác đích là 5414 F3 B2 DE DC. Tiếp theo là sẽ đến là Internet Protocol version 4. Một số thông tin chúng ta có thể thấy ở đây là version nó sử dụng trên version IPv4. Headerland, độ dài của tiêu đề là 20 byte. Total length là chiều dài của cái tin là ở đây là 60. Time to line thì ở đây chính là cái số lượng bit này để cái tin có thể đi qua trước khi bị loại bỏ. Header checksum để chúng ta kiểm tra tính toàn vẹn của header. Suộc address ở đây chính là địa chỉ IP nguồn, và destination address chính là địa chỉ của
IP disk. Stream disk ở đây chính là cái số lượng dòng của cái tin trong website, nó sẽ giúp theo dõi tất cả các cái tin cho cùng một luồng truyền tải TCP stream. Và cuối cùng chúng ta có thể thông tin ở đây chính là Internet Control Message Protocol. Và cuối cùng thì thông tin chúng ta được hiển thị ở đây đó chính là thông tin về một cái tin ICMP Internet Control Message Protocol. Cụ thể đó là một cái gói HTTP request. Đây các bạn thấy một số thông tin quan trọng là type 8. Cái tin này có giá trị là type 8, nghĩa là đây là một cái tin yêu cầu echo là yêu cầu ping trong ICMP, thì cái tin yêu cầu echo được sử dụng để kiểm tra các kết nối mạng giữa thiết bị code bằng code 0. Giá trị này là giá trị mặc định. Yêu cầu echo ping trong ICMP không có mã lỗi hoặc thông tin bổ sung. Checksum thì nào nó vẫn là để kiểm tra tin toàn vẹn của cái tin. Second level là số tự. Sau đây thì mình sẽ sử dụng website để mình bắt các cái tin ở một cộng port 80 và để phân tích sang cái tin nó chứa những cái thông tin như thế nào. Ok, đây mình sẽ bắt đầu thu thập cái tin. Thì ở đây các bạn có thể thấy là mình đã truy cập vào một cái trang web có port là 80. Đây nó sẽ hiển thị là không truy cập hoàn toàn. Ok, trước tài khoản này mình sẽ nhập bất kỳ đi. Mật khẩu mình sẽ nhập bất kỳ. Sau đó mình sẽ đăng nhập. Ok. Cho nên ở đây nó sẽ hiện là cái nhân là không đúng. Và mình sẽ vào website để mình kiểm tra qua tin mình. Thì ở đây mình sẽ lọc theo mình sẽ lọc theo cổng HTTP hay là cổng port 80 như mình đã nói từ trước. Thì chúng ta sẽ hiển thị ra các cái tin có phương pháp thức là HTTP. Thì ở đây chúng ta sử dụng thêm một cái tính năng nữa sát, đó chính là TCP và follow và TCP stream. Thì trong website TCP follow TCP stream được dùng để theo dõi và hiển thị toàn bộ luồng số liệu TCP giữa hai điểm client và server trong một cái đoạn hội thoại. Thì nó có một số những cái mục đích chúng ta có thể thấy như là chúng ta có thể xem dữ liệu gửi và nhận. Mình có thể xem được toàn bộ dữ liệu mà client và server trao đổi với nhau, bao gồm tất cả các thông tin và yêu cầu về HTTP và các thông tin khác. Thì ở trong cái tin HTTP thì cái dữ liệu nó không bị mã hóa, thành ra là chúng ta có thể xem được nhiều hơn thông tin và có thể lọc ra được một số thông tin mà chúng ta có thể cần thiết có thể nhìn thấy. Và qua đó chúng ta có thể giải mã được các cái tin. Và ở đây thì chúng ta có thể nhận thấy ngay ở đầu tiên đây là chúng ta có một cái yêu cầu HTTP port được gửi đi. Và nếu mà các bạn có đọc kỹ hơn thì ở dưới này chúng ta sẽ có một cái đoạn, đó chính là đây chúng ta có một cái username. Đây, như mình vừa nhập nãy các bạn thấy một cái username của mình nhập vậy là mình nhập vào cái key LT, và đây có một cái password và nó được mã hóa đi. Và để có thể giải mã được cái đoạn password mình vừa nhập vừa nãy và bị fail thì mình có thể copy cái đoạn password này đi và mình có thể giải mã nó ra. Thì theo mình thấy cái đây là một cái mã hàm băng và mình sẽ thực hiện giải mã nó ra. Ok, đi vào. Ok, mình có thể thấy là cái mật khẩu mình vừa nhập vào cái trang web vừa rồi đó chính là 112345 và tên tài khoản như bạn có thể đã nghe ở đây, đó chính là QVLT. Tiếp theo chúng ta có một cái phản hồi từ HTTP. Ở đây có một cái lỗi nữa là lỗi không muốn not found. Thì điều này có thể cho thấy chúng ta biết là chúng ta không tìm thấy cái tên đăng nhập của mình, cái tài khoản của mình trên máy chủ. Với tin trong chuỗi các cái tin issue request, và vừa rồi là những cái thông tin cơ bản của một cái tin được hiển thị.
Khi đang hoàn thành việc thu thập bài tin thì bạn có thể lưu kết quả để phân tích bằng cách các bạn có thể nhìn thấy dưới thanh công cụ ở trên màn hình đặt Save Zip Capture File. Các bạn sẽ chọn vào thư mục lưu trữ và tên file và định dạng của file sẽ là đuôi bcap ng và chúng ta xếp lại. Và trong WhatsApp thì hỗ trợ nhiều định dạng file xuất dữ liệu khác nhau, bao gồm bcap ng như mình vừa lưu vừa nãy là định dạng mặc định hỗ trợ nhiều thông tin và được khuyến nghị sử dụng, và có thể là các lưu định dạng bcap backup capture định dạng phổ biến là tương thích với nhiều công khác nhau nhưng mà không hỗ trợ một tính năng mới. Và tùy theo mục đích sử dụng và tùy theo nhu cầu thì bạn có thể lưu file này dưới dạng txt hoặc là JSON hoặc là XML. Và vừa rồi thì cậu thấy là WhatsApp là công cụ mạnh mẽ để phân tích lưu lượng mạng, bảo vệ các vấn đề liên quan đến bảo mật và hiệu suất. Thì với khả năng phân tích chi tiết từng cái tin và hỗ trợ hành giao thức thì WhatsApp là một công cụ không thể thiếu đối với một nhà quản trị mạng và chuyên gia bảo mật. Thì vừa rồi thì mình đã trình bày cho các bạn một số thông tin cơ bản về WhatsApp và phân tích với tin mạng với WhatsApp cho người mới bắt đầu. Nếu mà các bạn thấy hay thì hãy cho team bên mình một like, một subscribe để có thể cố gắng ra nhiều video hay hơn, ý nghĩa hơn. Và các bạn có thể tham khảo thêm tại hỗ trợ đầu com, mình sẽ để link lên trên màn hình để có thể tham khảo nhiều hơn. Cảm ơn các bạn.